Chào mừng các bạn trở lại với kênh của Kiwi. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau làm chiếc vỏ AirPods có hình đôi môi này. Nguyên liệu mình sẽ để dưới phần mô tả. Bây giờ thì chúng ta cùng nhau đi vào chi tiết. Để bắt đầu móc phần thân vỏ, đầu tiên chúng ta sẽ móc lên 10 bính. Xong hàng đầu tiên. Hàng thứ hai chúng ta sẽ bắt đầu móc từ bính thứ hai, tính từ kim móc. Chú ý chúng ta sẽ móc từ phía sau ra trước để sản phẩm không bị hở lỗ. Xoay phần bính từ phải sang trái. Sau đó luồn kim móc qua bính thứ hai. Dùng kim lấy lên qua và móc một mũi móc đơn. Đánh dấu mũi móc vừa hoàn thành. Móc thêm một mũi móc đơn nữa vào cùng bính này. Khi móc 2 mũi móc đơn vào cùng chân móc, ta được một mũi tăng. Ở hai bính tiếp theo, móc vào mỗi bính một mũi móc đơn. Sau đó móc lên 3 bính. Ở dưới chúng ta cũng sẽ bỏ qua 3 bính. 1, 2, 3. Chúng ta sẽ móc vào bính thứ tư một mũi móc đơn. Móc vào bính kế tiếp một mũi móc đơn. Ở bính cuối cùng, chúng ta sẽ móc vào đó 3 mũi móc đơn chung một chân. Bây giờ chúng ta bắt đầu móc ở mép bên kia. Đây là bính hiện tại chúng ta sẽ bỏ qua. Chúng ta sẽ móc vào tép này. Và tép này. Mỗi tép một mũi móc đơn. Sợi len dư chúng ta sẽ giấu vào trong. Một mũi móc đơn. Hai mũi móc đơn. Cắt bỏ sợi len dư. Tiếp theo, móc vào phần trống này 3 mũi móc đơn. Kế tiếp, chúng ta sẽ móc vào tép này và tép này. Mỗi tép một mũi móc đơn.
Cuối cùng, chúng ta sẽ móc thêm một mũi móc đơn vào phần bính mà đã móc một mũi tăng trước đó. Kết thúc hàng thứ hai, bắt đầu hàng thứ ba. Móc vào chân móc đã đánh dấu một mũi tăng. Đánh dấu mũi đơn đầu tiên của mũi tăng này lại. Chân móc tiếp theo móc một mũi tăng. Hai chân móc tiếp theo, mỗi chân móc một mũi móc đơn. Bây giờ, chúng ta sẽ móc vào phần lỗ này 3 mũi móc đơn. Hai chân móc kế tiếp, mỗi chân móc một mũi móc đơn. Ở 3 chân móc tiếp theo, móc 3 mũi tăng. Bảy chân móc kế tiếp, móc 7 mũi móc đơn. Một, hai, ba, 4, 5, 6, 7. Chân móc cuối cùng móc một mũi tăng. Kết thúc hàng thứ ba, bắt đầu hàng thứ tư. Móc vào chân móc đã đánh dấu một mũi móc đơn. Đánh dấu mũi vừa móc lại. Hai chân móc tiếp theo, mỗi chân móc một mũi móc đơn. Kế tiếp, móc một mũi tăng. Tám chân móc tiếp theo, mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Chân móc kế tiếp, móc một mũi tăng. Ba chân móc tiếp theo, móc 3 mũi móc đơn. Chân móc kế tiếp, móc một mũi tăng. Ở 8 chân móc tiếp theo, móc 8 mũi móc đơn.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Chân móc cuối cùng, móc một mũi tăng. Kết thúc hàng thứ tư, bắt đầu hàng thứ 5, móc vào mũi đã đánh dấu một mũi móc đơn. Ấn dấu mũi vừa móc lại. Ở hàng thứ 5 này, tất cả các chân móc chúng ta đều móc một mũi móc đơn, tổng cộng có 30 mũi móc đơn. Hàng thứ 6 chúng ta móc tương tự như hàng thứ 5. Kết thúc hàng thứ 6, bắt đầu hàng thứ 7. Móc vào mũi đã đánh dấu một mũi móc đơn. Ấn dấu mũi vừa móc lại. Tiếp theo, chúng ta sẽ móc thêm 15 mũi móc đơn nữa. Đến đây, chúng ta tiến hành đổi qua len trắng. Cột sợi len trắng vào sợi len màu hồng. Luồn kim qua hai tép của mũi móc này. Kéo căng sợi len màu hồng. Sau đó kéo sát sợi màu trắng lại và móc qua hai vòng trên kim. 14 chân móc còn lại, mỗi chân móc một mũi móc đơn. Kết thúc hàng thứ 7, từ hàng thứ 8 đến hàng thứ 15, tổng cộng 8 hàng. Mỗi hàng chúng ta đều móc 30 mũi móc đơn. Gặp lại các bạn ở cuối hàng 15. Kết thúc hàng 15, bắt đầu hàng 16. Móc vào mũi đã đánh dấu một mũi móc đơn. Đánh dấu mũi vừa móc lại. 5 chân móc tiếp theo, mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4, 5. Kết thúc hàng 16. Cắt sợi len màu hồng đi và cắt bỏ các đoạn len thừa.
Bắt đầu hàng 17. Móc một mũi trượt vào chân móc tiếp theo. Đánh dấu mũi trượt này lại. Các chân móc còn lại, mỗi chân móc một mũi trượt. Tổng cộng hàng này chúng ta có 30 mũi trượt. Kết thúc hàng 17, chừa một đoạn len và cắt. Chúng ta hoàn thành xong phần thân vỏ. Để móc phần nắp vỏ, đầu tiên móc lên 10 bính. Móc xong 10 bính, hàng tiếp theo chúng ta sẽ làm tương tự như phần thân. Xoay mặt trước của bính ra phía sau và bắt đầu móc từ bính thứ hai tính từ kim móc. Móc vào bính thứ hai, một mũi tăng. Đánh dấu mũi đơn đầu tiên lại. Bảy bính tiếp theo, móc 7 mũi móc đơn. Một, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bính cuối cùng, móc vào đó 3 mũi móc đơn chung chân. Sang mặt bên kia. Chúng ta đang ở chân móc này. Tiếp theo chúng ta sẽ móc vào những tép này. Giấu sợi len thừa vào trong. Kế tiếp, móc 7 mũi móc đơn.
Cuối cùng, móc thêm một mũi móc đơn vào bính đã móc một mũi tăng ở phần đầu. Kết thúc hàng 2. Bắt đầu hàng 3. Móc vào chân móc đã đánh dấu một mũi tăng. Đánh dấu mũi đơn đầu tiên lại. Tiếp theo, móc một mũi tăng. Bảy chân móc kế tiếp, móc 7 mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6 7. 3 chân mũi tiếp theo, móc 3 mũi tăng. Kế tiếp, móc 7 mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6 7. Cuối cùng, móc một mũi tăng. Kết thúc hàng thứ 3, bắt đầu hàng thứ 4. Móc vào mũi đã đánh dấu một mũi móc đơn. Đánh dấu lại. 2 chân móc kế tiếp, mỗi chân móc một mũi móc đơn. Chân móc tiếp theo móc một mũi tăng. Kế tiếp, móc 8 mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6 7 8. Chân móc tiếp theo, móc một mũi tăng. Kế tiếp, móc 3 mũi móc đơn. Chân móc tiếp theo, móc một mũi tăng. Tiếp đến móc 8 mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6 7 8. Chân mũi cuối cùng móc một mũi tăng.
Kết thúc hàng thứ tư. Bắt đầu hàng thứ 5, móc vào mũi đã đánh dấu một mũi móc đơn. Đánh dấu lại. Ở hàng này, tất cả các chân móc chúng ta đều móc một mũi móc đơn. Tổng cộng ta có 30 mũi móc đơn. Thực hiện tương tự ở hàng thứ 6. Kết thúc hàng 6, bắt đầu hàng 7, móc một mũi móc đơn vào chân móc đã đánh dấu. Đánh dấu lại mũi vừa móc. Tiếp theo, chúng ta sẽ móc thêm tổng cộng 27 mũi móc đơn nữa. Hai chân mũi cuối cùng chúng ta sẽ không móc vào. Gỡ kim đánh dấu và móc vào chân móc tiếp theo một mũi trượt. Đánh dấu mũi trượt này lại. Các chân móc còn lại chúng ta đều móc một mũi trượt. Tổng cộng hàng này có 30 mũi trượt. Kết thúc hàng, chừa một đoạn len thật dài để khâu vào phần thân. Cắt len, chúng ta hoàn thành xong phần nắp vỏ. Đến phần môi, để móc môi trên. Đầu tiên, móc lên 11 bính. Phần này chúng ta không cần xoay bính. Hàng thứ hai sẽ bắt đầu móc từ bính thứ hai tính từ kim móc. Móc vào bính đó một mũi trượt. Bính tiếp theo móc một mũi móc đơn. Kế tiếp móc một mũi nửa kép, dùng kim móc xoắn một vòng. Đâm qua bính, lấy len, rút sợi len qua cả 3 vòng trên kim. Bính tiếp theo, móc 3 mũi kép đơn vào cùng bính này. Mũi kép đơn thực hiện tương tự như mũi nửa kép, nhưng chúng ta sẽ rút len lần lượt qua 2 vòng đầu tiên, sau đó là 2 vòng cuối cùng. Xong 3 mũi kép đơn, bính kế tiếp chúng ta sẽ móc một mũi nửa kép. Móc lên một bính. Sau đó, móc một mũi trượt vào cùng chân móc này. Kế tiếp, móc một mũi nửa kép. Bính tiếp theo, móc 3 mũi kép đơn vào cùng một bính.
xong 3 mũi kép đơn. Tiếp theo, chúng ta móc một mũi nữa kép. Kế tiếp, móc một mũi móc đơn. Cuối cùng, móc một mũi trượt. Chừa một đoạn len ngắn và cắt. Cột hai đoạn len thừa lại với nhau. Dùng kim giấu các đoạn chỉ vào trong. Hoàn thành xong phần môi trên. Để móc phần môi dưới, đầu tiên, móc 10 bính. Móc vào bính thứ hai, tính từ kim móc. Một mũi trượt. Tiếp theo, móc một mũi móc đơn. Kế tiếp, móc một mũi nữa kép. Ở 3 bính tiếp theo, móc vào mỗi bính 2 mũi kép đơn chung chân. Kế tiếp, móc một mũi nữa kép. Bính tiếp theo, móc một mũi móc đơn. Cuối cùng, móc một mũi trượt. Sau đó, chừa một đoạn len ngắn và cắt. Cột các đoạn len thừa lại với nhau, sau đó dùng kim giấu chỉ vào trong.
Đến đây là hoàn thành. Chúc các bạn thực hiện thành công và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.